Kẹo thạch da nổ này nhìn hấp dẫn quá đi. Trông nó giống như viên ngọc rồng vậy, đẹp quá đi mất. Hả? Ôi, miếng ăn dâng đến miệng còn để tuột mất. Tiếc quá đi. À, có cách rồi. Mang về xin mẹ đổi cho cái mới. Mẹ ơi, kẹo da nổ mẹ cho con, bị dính bẩn mất rồi. Con làm gì mà để bẩn, cái tật lớp cấp vẫn không bỏ được. Ôi, bỏ đi phí quá. Con không biết đâu. Không sao, mẹ rửa cho con là ăn được ngay. Hả, mẹ đùa hả? Chờ chút, mẹ quay lại ngay. Mẹ đừng có mà rửa, con không ăn đâu. Ôi, Đây, mẹ rửa xong cho con rồi. con không ăn nữa đâu. Con bé này rửa xong rồi còn không ăn. Nếu vứt đi thật là lãng phí, tôi ăn vậy.